Phần 1. Bóng ma không ngủ yên. Có những vụ án giống như một vết thương, theo thời gian sẽ đóng vảy, lành miệng và mờ dần vào dĩ vãng. Nhưng cũng có những vụ án lại giống như một khối u ác tính, càng để lâu càng di căn. Càng cố gắng che đậy thì nó càng phình to và chèn ép lên hơi thở của cả một hệ thống tư pháp. Đó chính xác là cảm giác mà vụ án Hồ Duy Hải mang lại cho chúng ta suốt gần 2 thập kỷ qua, một bóng ma không chịu ngủ yên giữa ban ngày. Nếu bạn để ý, hầu hết các thảm án rúng động dù tàn khốc đến đâu, dù ly kỳ đến mấy thì vòng đời dư luận của nó cũng chỉ kéo dài 1, 2 hay cùng lắm là 3 năm khi bản án được tuyên, khi tiếng búa của vị chủ tọa gõ xuống, khi cánh cửa trại giam khép lại sau lưng tử tù thì cũng là lúc xã hội thở phào, gấp lại trang báo và quay về với guồng quay cơm áo gạo tiền. Nhưng kỳ lạ thay, vụ án bưu điện Cầu Voi lại nằm ngoài quy luật lãng quên tàn nhẫn đó. Đã 18 năm trôi qua, một đứa trẻ sinh ra vào cái đêm định mệnh ấy giờ đã trở thành một thanh niên trưởng thành, đủ tuổi chịu trách nhiệm trước pháp luật. Thế mà vụ án này vẫn dậm chân tại chỗ, vẫn lơ lửng ở một trạng thái treo kỳ quái. Một tử tù chưa bị thi hành án nhưng cũng không được minh oan, một bản án đã có hiệu lực pháp luật cao nhất nhưng lại chưa bao giờ có được hiệu lực niềm tin trong lòng công chúng. Bạn hãy thử hình dung về sự bất thường của thời gian trong câu chuyện này. 18 năm là một quãng thời gian đủ dài để thay đổi cả một thể chế, đủ để một thế hệ già đi và một thế hệ mới lớn lên. Nhưng với vụ án Hồ Duy Hải, thời gian dường như đã đông cứng lại, tạo nên một nghịch lý trêu người trên giấy tờ pháp lý. Hồ sơ đã khép, con dấu đã đóng, kết luận đã xong, nhưng trong thực tế đời sống, nó vẫn đang mở toang, chảy máu âm ỉ và chưa bao giờ ngừng gây tranh cãi. Tại sao một vụ án hình sự lẽ ra phải rạch ròi đen trắng lại có thể tồn tại dai dẳng đến thế, thách thức sự kiên nhẫn của cả những người cầm cân nảy mực lẫn những người dân thường quan sát bên lề? Câu trả lời không nằm ở sự tàn bạo của hành vi giết người, cũng chẳng nằm ở những tình tiết ly kỳ như phim trinh thám, mà nó nằm ở chỗ vụ án này đã vô tình trở thành một điểm tụ của tất cả những mâu thuẫn, những hoài nghi và những đứt gãy trong niềm tin xã hội. Hồ Duy Hải không còn là một cái tên riêng, anh ta đã trở thành một danh từ chung, một biểu tượng cho sự giằng co giữa hai luồng tư tưởng. Một bên là nhu cầu giữ gìn sự tôn nghiêm, ổn định của phán quyết tư pháp, và một bên là khát vọng đòi hỏi sự minh bạch tuyệt đối, sự thật trần trụi của công lý. Khi nhìn sâu vào bức tranh xã hội hiện tại, chúng ta thấy một sự phân cực đáng sợ đang diễn ra âm thầm nhưng quyết liệt, chia rẽ dư luận thành những mảnh vỡ sắc nhọn. Ở đó, chúng ta có những người tin tuyệt đối vào kết luận điều tra, họ cho rằng bản án là đúng người đúng tội, rằng cái sai chỉ là sai sót tố tụng nhỏ nhặt không thay đổi bản chất vụ án, nhưng đối lập lại là một làn sóng khổng lồ những người hoài nghi. Họ không hẳn tin Hải vô tội, nhưng họ tin chắc rằng quy trình kết tội anh ta có vấn đề. Và cái vấn đề ấy lớn đến mức họ không thể nuốt trôi bản án dù đã cố gắng chấp nhận. Điều đáng sợ nhất không phải là việc ai đúng ai sai, mà là cảm giác lạnh sống lưng khi chúng ta nhận ra rằng một hệ thống quyền lực khổng lồ với đầy đủ công cụ trong tay lại đang tỏ ra lúng túng, bế tắc trước số phận của một con người nhỏ bé. Vụ án giống như một bóng ma lẩn khuất trong căn phòng công lý, mọi người đều nhìn thấy nó, đều cảm nhận được hơi lạnh của nó, nhưng không ai dám gọi tên nó ra, không ai dám nhìn thẳng vào mắt nó để giải quyết dứt điểm. Sự im lặng kéo dài, những câu trả lời vòng vo, những lần hoãn thi hành án vào phút chót, tất cả những điều đó không làm cho công chúng yên tâm hơn, trái lại, nó càng nuôi dưỡng bóng ma nghi ngờ lớn mạnh thêm từng ngày. Tại sao lại có sự bế tắc này? Phải chăng đằng sau những tranh cãi về dấu vân tay, về con dao cái thớt, về những vi phạm tố tụng mà báo chí đã mổ xẻ nát bấy suốt bao năm qua, còn có một lực cản vô hình nào đó lớn hơn, khủng khiếp hơn đang chi phối? Phải chăng vụ án này đã vượt thoát khỏi khuôn khổ của một vụ án hình sự thông thường để trở thành một ván cờ thế về chính trị và quản trị xã hội, nơi mà việc thừa nhận sai lầm hay quyết tâm thi hành án đều mang lại những rủi ro sụp đổ dây chuyền mà không ai dám gánh vác? Chúng ta đang đứng trước một câu chuyện mà ở đó, tính đúng sai của pháp luật dường như đã bị lấn át bởi bài toán về sự ổn định và tiền lệ, khiến cho số phận của một tử tù cứ mãi lắc lư trên sợi dây thòng lọng vô hình của định mệnh. Để hiểu được vì sao bóng ma này không chịu ngủ yên, chúng ta không thể chỉ nhìn vào hồ sơ vụ án. Chúng ta buộc phải giải phẫu tâm lý của cả một đám đông đang giận dữ và nỗi sợ hãi thầm kín của những người đang nắm giữ quyền lực trong tay. Và khi bóc tách lớp vỏ bọc bên ngoài ấy, sự thật hiện ra có thể sẽ khiến bạn phải rùng mình, không phải vì sự tàn độc của tội ác, mà vì sự lạnh lùng của những toan tính đằng sau hai chữ công lý. Phần 2. Giải mã tâm lý đám đông khi thái độ quan trọng hơn bản án. Nếu chúng ta cho rằng hàng triệu người đang phẫn nộ, đang chia sẻ,
đang bàn tán ngoài kia đều tin chắc chắn 100% rằng Hồ Duy Hải vô tội thì chúng ta đã lầm to. Và chính cái sự hiểu lầm tai hại về tâm lý đám đông ấy là nguyên nhân khiến cho hố sâu, ngăn cách giữa người dân và cơ quan tố tụng ngày càng nới rộng ra đến mức không thể hàn gắn. Thực tế phức tạp và tinh tế hơn nhiều, bởi trong số những người đang bức xúc, có rất nhiều người đủ tỉnh táo và lý trí để nhận ra rằng Hồ Duy Hải hoàn toàn có khả năng là hung thủ. Họ không mù quáng bênh vực cái ác, họ cũng không cố tình chống đối chính quyền, nhưng cái khiến họ không thể ngồi yên, cái khiến họ cảm thấy như bị tát một cú đau điếng vào lòng tự trọng chính là thái độ đối thoại của những người nắm quyền sinh sát trong tay. Người dân không ngây thơ đòi hỏi một kết quả thắng thua đơn thuần, cái họ khao khát đến cháy bỏng là nhu cầu được tôn trọng, nhu cầu được đối xử như những con người có trí tuệ, có nhận thức chứ không phải là những kẻ ngoài lề chỉ biết nghe và chấp hành mệnh lệnh. Hãy thử đặt mình vào vị trí của công chúng mà xem, khi họ đặt ra những câu hỏi rất đời thường, rất logic về dấu vân tay, về con dao cái thớt, về thời gian gây án, những câu hỏi mà bất kỳ ai có tư duy bình thường cũng sẽ thắc mắc, thì cái họ nhận lại là gì? Là những văn bản trả lời lạnh lùng, vô cảm, giặt những thuật ngữ chuyên môn khô khốc và đầy tính áp đặt, là những câu kết luận ngắn gọn đến mức tàn nhẫn, kiểu như sai sót không làm thay đổi bản chất vụ án. Cách trả lời ấy, dù có thể đúng về mặt thủ tục hành chính, nhưng về mặt tâm lý xã hội, nó giống như một sự hắt hủi, một thông điệp ngầm đầy ngạo mạn rằng chúng tôi đã quyết định rồi, các người không đủ trình độ để hiểu, và chúng tôi cũng không có nghĩa vụ phải giải thích cho các người hiểu. Chính cái cảm giác bị gạt ra rìa, bị coi thường ấy đã châm ngòi cho ngọn lửa giận dữ bùng lên dữ dội hơn bất kỳ bằng chứng ngoại phạm nào. Bởi vì con người ta có thể chấp nhận một sự thật đắng cay nếu nó được trình bày một cách minh bạch và chân thành. Nhưng người ta sẽ không bao giờ chấp nhận một sự lấp liếm trịch thượng. Khi cơ quan chức năng chọn cách đóng cửa thông tin, chọn sự im lặng hoặc những câu trả lời vòng vo để giữ an toàn, họ đã vô tình tạo ra một khoảng trống thông tin khổng lồ. Và quy luật của tự nhiên cũng như xã hội là nước luôn chảy về chỗ trũng, khoảng trống đó lập tức trở thành mảnh đất màu mỡ cho những tin đồn, những thuyết âm mưu và những suy diễn sinh sôi nảy nở. Người dân bắt buộc phải tự đi tìm câu trả lời cho riêng mình. Họ chấp nối những mảnh dữ kiện rời rạc, họ vin vào những điểm mờ chưa được làm sáng tỏ để dựng lên những kịch bản khác nhau. Và trong những kịch bản do đám đông tự viết ấy, niềm tin vào công lý cứ thế vơi dần đi. Chúng ta cần phải sòng phẳng với nhau ở điểm này, nếu ngay từ đầu, hoặc ngay cả ở thời điểm căng thẳng nhất, những người có trách nhiệm chịu ngồi xuống, gạt bỏ những văn bản sơ cứng sang một bên và nói chuyện với dân bằng ngôn ngữ đời thường, bằng sự cầu thị của một người đi tìm sự thật, chứ không phải sự áp đặt của kẻ bề trên, thì cục diện đã khác rất nhiều. Hãy thử tưởng tượng, nếu họ dũng cảm thừa nhận sai sót, giải thích cặn kẽ từng chút một về quá trình điều tra, về lý do tại sao vật chứng bị mất, về logic, buộc tội một cách thuyết phục nhất, thì tôi tin rằng, dù kết quả cuối cùng Hải vẫn bị tuyên án tử, xã hội vẫn sẽ chấp nhận nó với một nỗi buồn, nhưng là nỗi buồn của sự tâm phục khẩu phục, chứ không phải là sự phẫn uất nghẹn ngào như bây giờ. Tâm lý học hành vi đã chứng minh, con người ta sẵn sàng tha thứ cho sai lầm về năng lực, nhưng cực kỳ dị ứng với sự gian dối về thái độ, và bi kịch của vụ án này nằm ở chỗ hệ thống đã quá tập trung vào việc bảo vệ tính đúng đắn của bản án trên giấy tờ, mà quên mất nhiệm vụ chinh phục bản án lương tâm trong lòng người dân. Sự bất mãn hiện tại xét cho cùng không phải đến từ việc Hải sống hay chết, mà đến từ sự thất bại thảm hại trong giao tiếp. Khi một bên mải miết dùng quyền lực để trấn áp, còn một bên thì khao khát một lời giải thích thấu tình đạt lý. Và khi hai đường thẳng ấy không bao giờ gặp nhau, thì sự phẫn nộ không còn là phản ứng bộc phát nữa. Nó đã trở thành một trạng thái tâm lý thường trực, một sự đề kháng mặc định của xã hội đối với bất kỳ phán quyết nào được đưa ra sau này. Phần 3: nghịch lý của sự ồn ào khi tiếng kêu cứu trở thành ổ khóa. Có một sự thật nghe vô cùng trái tai, thậm chí tàn nhẫn, nhưng nếu chúng ta đủ dũng cảm nhìn thẳng vào bản chất vận hành của bộ máy quyền lực thì chúng ta buộc phải thừa nhận nó. Đó là đối với những vụ án đã leo thang đến mức độ này, càng nhiều người kêu oan, càng nhiều người xuống đường, càng nhiều áp lực dư luận thì cánh cửa để vụ án được xử lại càng khép chặt hơn, hẹp hơn và khó khăn hơn gấp bội phần. Đây chính là nghịch lý trớ trêu nhất của vụ án Hồ Duy Hải, nơi mà sự ủng hộ nhiệt thành của công chúng vô tình lại trở thành một cái cớ hoàn hảo để hệ thống chuyển sang trạng thái phòng thủ toàn diện. Theo logic thông thường của cảm xúc, chúng ta tin rằng sai thì sửa, rằng nếu có 1 triệu người cùng chỉ ra cái sai thì không lý nào người cầm quyền lại không thấy. Nhưng logic của quản trị rủi ro và ổn định, hệ thống lại vận hành theo một đường ray hoàn toàn khác, lạnh lùng và lý tính hơn rất nhiều. Hãy thử so sánh thế này, nếu đây chỉ là một vụ án trộm cắp vặt,
hay thậm chí là một vụ án giết người ở cấp địa phương chưa thu hút quá nhiều sự chú ý. Việc sửa sai, hủy án hay điều tra lại là chuyện nằm trong tầm tay, thậm chí nó còn được khuyến khích để thể hiện sự minh bạch và công tâm của ngành tư pháp. Bởi khi đó, cái sai chỉ gói gọn trong phạm vi của một vài cá nhân, một vài sai sót nghiệp vụ đơn lẻ, việc xử lý nó không gây ra chấn động nào quá lớn. Nhưng vụ án Hồ Duy Hải thì không còn nằm ở cái tầm vóc an toàn ấy nữa. Sau gần 20 năm với hàng tấn giấy mực, hàng ngàn bài báo, những phiên điều trần tại Quốc hội và sự quan tâm của các tổ chức quốc tế, nó đã không còn là một vụ án hình sự thuần túy mà đã biến tướng thành một biểu tượng chính trị, xã hội, một pháo đài thử thách uy quyền của cả nền tư pháp. Khi một vụ việc đã trở thành biểu tượng thì mọi quyết định liên quan đến nó không còn đơn thuần là pháp lý nữa, mà là bài toán cân não về rủi ro và sự ổn định. Hãy đặt mình vào vị trí của những người đứng đầu để thấy cái thế tiến thoái lưỡng nan khủng khiếp mà họ đang đối mặt. Nếu chọn phương án A, tức là chấp nhận kháng nghị, mở lại phiên tòa, tuyên hủy án để điều tra lại từ đầu, thì về mặt lý thuyết là đúng đắn. Nhưng về mặt thực tiễn quản trị, đó là một cơn ác mộng, bởi hành động đó đồng nghĩa với việc thừa nhận rằng cả một hệ thống tố tụng khổng lồ trải dài từ công an, viện kiểm sát đến tòa án qua nhiều cấp, nhiều thế hệ đã sai lầm một cách có hệ thống, đã thất bại trong việc bảo vệ công lý ở cấp độ cao nhất. Sự thừa nhận đó sẽ tạo ra một cơn địa chấn, làm rung chuyển niềm tin vào tính chính danh của các phán quyết khác. Nó giống như việc bạn rút một viên gạch dưới chân tường thành và nỗi sợ hãi về việc cả bức tường sẽ sụp đổ là có thật. Ngược lại, nếu chọn phương án B, giữ nguyên hiện trạng, mặc kệ sự gào thét của đám đông, thì cái giá phải trả là sự giận dữ của dân chúng, là uy tín bị sứt mẻ, nhưng đổi lại, họ giữ được cấu trúc hệ thống ổn định, bảo vệ được sự thống nhất của các phán quyết trước đó và tránh được việc phải tạo ra một tiền lệ nguy hiểm. Trong tư duy quản trị rủi ro, người ta luôn có xu hướng chọn cái rủi ro nào có thể kiểm soát được, và thật đáng buồn thay, đối với hệ thống, việc đối mặt với sự bức xúc của đám đông, dù dai dẳng và khó chịu, vẫn được xem là an toàn hơn so với việc tự tay đập vỡ tính bất khả xâm phạm của một bản án giám đốc thẩm. Chính vì lẽ đó, vụ án càng ồn ào, phe ủng hộ càng quyết liệt, các luận điểm pháp lý càng được phơi bày rõ ràng, thì phản ứng của hệ thống lại càng trở nên cứng rắn và khép kín hơn, như một con nhím xù lông trước mối đe dọa. Hồ Duy Hải đã vô tình trở thành con tin trong bàn cờ thế này. Anh ta không còn là một cá nhân cần được cứu xét, mà là một chốt chặn quan trọng để bảo vệ sự uy nghiêm của quy trình tố tụng. Và chính vì thế, những nỗ lực kêu oan càng mạnh mẽ bao nhiêu thì bức tường phòng thủ của hệ thống lại càng được xây cao bấy nhiêu, biến hy vọng về một phiên tòa tái thẩm trở nên xa vời hơn bao giờ hết, để lại chúng ta đứng giữa một nghịch lý đau đớn. Chính tình yêu thương và khát vọng công lý của xã hội dành cho Hải, trớ trêu thay, lại đang là thứ gia cố thêm cho ổ khóa của trại giam. Phần 4. Hiệu ứng domino, cơn ác mộng mang tên tiền lệ. Nếu chúng ta bóc tách đến tận cùng lớp vỏ bọc cứng nhắc của sự từ chối, gạt bỏ đi những lý do bề mặt về chứng cứ hay hồ sơ, chúng ta sẽ chạm tay vào một nỗi sợ hãi có thật, một nỗi sợ hãi mang tính kỹ thuật nhưng lại có sức công phá khủng khiếp đối với bất kỳ bộ máy quản trị nào. Đó chính là nỗi sợ về hiệu ứng domino và bài toán nan giải mang tên tiền lệ xấu. Trong tư duy của những người làm luật và giữ quyền lực, việc sửa sai cho một vụ án cá biệt không đáng sợ bằng việc hành động sửa sai đó sẽ mở ra một chiếc hộp Pandora mà họ không cách nào đóng lại được. Bởi vì nếu hôm nay tòa án chấp nhận hủy bản án giám đốc thẩm của Hồ Duy Hải với lý do là có vi phạm tố tụng nghiêm trọng hoặc chứng cứ không đủ vững chắc, thì ngay ngày mai, điều gì sẽ ngăn cản hàng trăm, thậm chí hàng ngàn lá đơn kêu oan khác dồn dập gửi đến? Tất cả đều viện dẫn vào chính tiền lệ này để đòi hỏi một đặc ân tương tự. Chúng ta phải nhìn nhận một thực tế trần trụi rằng, trong bối cảnh lịch sử tố tụng của những thập niên trước, việc xảy ra sai sót trong quá trình điều tra, việc vi phạm thủ tục tố tụng hay việc hồ sơ có những điểm mờ không phải là chuyện hiếm gặp. Và nếu bây giờ hệ thống chấp nhận quy chuẩn rằng cứ có sai sót tố tụng là phải hủy án, thì chẳng khác nào họ tự tay kích hoạt một quả bom nổ chậm, đe dọa làm sụp đổ tính ổn định của hàng loạt bản án đã có hiệu lực pháp luật khác. Đây chính là cơn ác mộng về mặt quản trị, sự quá tải và mất kiểm soát. Khi một ngoại lệ được thiết lập, nó sẽ không còn là ngoại lệ nữa mà trở thành một tiêu chuẩn mới. Và hệ thống tư pháp sẽ phải đối mặt với một làn sóng đòi xét lại quá khứ mà họ hoàn toàn không đủ nguồn lực lẫn dũng khí để giải quyết. Nhưng nỗi sợ về hiệu ứng domino không chỉ dừng lại ở số lượng vụ án, mà nó còn lan rộng sang vấn đề cốt tử hơn, sự sụp đổ dây chuyền về trách nhiệm và uy tín của cả một kiến trúc quyền lực. Một vụ án kéo dài gần 20 năm như vụ Hồ Duy Hải không còn là trách nhiệm của một cá nhân đơn lẻ.
Nó là công trình tập thể của hàng loạt cơ quan, từ điều tra viên cấp tỉnh, kiểm sát viên, thẩm phán sơ thẩm, phúc thẩm cho đến những vị trí cao nhất ở cấp tối cao, trải qua nhiều nhiệm kỳ và thế hệ lãnh đạo khác nhau. Việc tuyên bố bản án này sai, việc thừa nhận rằng quy trình này hỏng, đồng nghĩa với việc phải kích hoạt một quy trình thanh trừng ngược dòng thời gian, buộc phải xem xét trách nhiệm của vô số con người, trong đó có những người đã nghỉ hưu, có những người đang giữ trọng trách lớn, và cả những người đã trở thành biểu tượng của ngành. Đó là một sự đổ vỡ mà không ai mong muốn, bởi nó giống như việc bạn rút một viên gạch dưới chân tường thành. Ban đầu chỉ là một khe hở nhỏ, nhưng nó làm rung chuyển cả kết cấu, làm lung lay niềm tin vào sự bất khả xâm phạm của phán quyết cuối cùng. Trong triết lý vận hành của hệ thống, cấp giám đốc thẩm được coi là chốt chặn cuối cùng của công lý, là nơi đưa ra tiếng nói quyết định không thể đảo ngược. Nếu tiếng nói ấy bị chứng minh là sai lầm trước áp lực của dư luận, thì cái uy của luật pháp, cái hào quang của sự tối thượng sẽ bị tước bỏ. Người dân sẽ nhìn vào đó và nghĩ rằng, hóa ra phán quyết cuối cùng cũng chưa phải là cuối cùng, chỉ cần kêu đủ to, chỉ cần đủ kiên trì thì mọi thứ đều có thể lật ngược. Suy nghĩ đó, đối với người dân là hy vọng, nhưng đối với hệ thống là nguy cơ, là sự hỗn loạn, là sự xói mòn kỷ cương. Chính vì thế, đứng trước bài toán giữa việc hy sinh công lý cho một cá nhân để bảo vệ sự ổn định của cấu trúc, hay chấp nhận đập bỏ cấu trúc để cứu lấy một mạng người, hệ thống theo bản năng sinh tồn tự nhiên của nó, thường sẽ nghiêng về lựa chọn đầu tiên. Chấp nhận giữ nguyên một nốt trầm sai sót còn hơn là để cả bản nhạc bị vỡ nát bởi hiệu ứng domino không thể kiểm soát. Và đó là lý do tại sao cánh cửa tự do của Hồ Duy Hải lại nặng nề đến thế. Nó bị chèn chặt không chỉ bởi song sắt nhà tù, mà bởi sức nặng của cả một nỗi sợ hãi mang tầm vóc hệ thống. Phần 5. Chiến lược câu giờ, cuộc chiến tiêu hao tàn khốc nhất. Khi đối mặt với một cơn bão dư luận dường như không có hồi kết, khi mọi lý lẽ đưa ra đều bị phản bác, mọi văn bản công bố đều bị mổ xẻ, thì hệ thống quyền lực dường như đã rút ra được một kinh nghiệm xương máu. Một chiến thuật phòng thủ tối ưu mà người xưa vẫn thường nói là im lặng là vàng, nhưng ở đây, sự im lặng không chỉ là vàng, nó là một tấm khiên chắn, là một liều thuốc mê và là một vũ khí sát thương vô hình nhưng cực kỳ hiệu quả. Chúng ta hãy nhìn thẳng vào thực tế kỳ lạ đang diễn ra. Hồ Duy Hải đã nằm trong danh sách chờ thi hành án tử hình suốt bao nhiêu năm nay. Đã bao nhiêu lần cái chết cận kề rồi lại được hoãn lại vào phút chót. Tại sao một kẻ bị kết tội giết người man dợ, với bản án đã có hiệu lực pháp luật cao nhất, lại vẫn được giữ lại mạng sống lâu đến thế trong trại giam, lơ lửng giữa sự sống và cái chết, không bị tiêm thuốc nhưng cũng không được bước ra ngoài ánh sáng. Đó hoàn toàn không phải là sự ngẫu nhiên, cũng không đơn thuần là lòng nhân đạo đột xuất, mà đó chính là biểu hiện rõ rệt nhất của một trạng thái treo đầy toan tính. Một sự thỏa hiệp ngầm mà hệ thống buộc phải lựa chọn để duy trì thế cân bằng mong manh giữa hai gọng kìm áp lực. Hãy phân tích kỹ thế cờ này, nếu quyết tâm thi hành án tử hình đối với Hải, hệ thống sẽ ngay lập tức châm ngòi cho một quả bom phẫn nộ trong lòng dân chúng, biến vụ án thành một bi kịch lịch sử không thể cứu vãn, và cái giá phải trả về mặt an ninh trật tự, về mặt niềm tin là quá lớn. Không ai muốn gánh lấy trách nhiệm là người đã ra lệnh giết nhầm một biểu tượng oan khuất trong mắt công chúng. Nhưng ngược lại, nếu thả Hải ra hay tuyên bố điều tra lại, thì như chúng ta đã phân tích ở phần trước, đó là sự tự sát về mặt uy tín của cả một nền tư pháp. Vậy thì giải pháp an toàn nhất, khôn ngoan nhất chính là không làm gì cả, cứ để mọi thứ lơ lửng như vậy, giữ lại mạng sống cho tử tù để xoa dịu phần nào sự giận dữ của đám đông, để người dân cảm thấy rằng ít nhất anh ta vẫn còn sống, vẫn còn hy vọng, nhưng đồng thời vẫn giữ nguyên bản án tử hình trên giấy tờ để bảo vệ tính đúng đắn của quy trình tố tụng, để khẳng định rằng chúng tôi không sai. Cái trạng thái nửa sống nửa chết, nửa đúng nửa sai ấy, tuy dày vò tâm can của người trong cuộc, tuy làm đau đớn gia đình nạn nhân và gia đình bị cáo, nhưng nó lại giúp hệ thống câu giờ, giúp trì hoãn việc phải đưa ra một quyết định dứt khoát đầy rủi ro. Và đây chính là lúc yếu tố tàn khốc nhất của chiến lược này lộ diện, cuộc chiến tiêu hao bằng thời gian. Hệ thống hiểu rất rõ một quy luật tâm lý của đám đông mà không sách vở nào dạy kỹ bằng thực tế. Cảm xúc của con người là hữu hạn, sự phẫn nộ dù cháy bỏng đến đâu cũng không thể duy trì mãi mãi. Con người ta còn phải sống, phải lo cơm áo gạo tiền, phải đối mặt với những lo toan thường nhật. Và rồi những scandal mới, những vụ án mới, những mối quan tâm mới sẽ xuất hiện, cuốn sự chú ý của họ đi nơi khác. Thời gian là kẻ thù của con người, nhưng lại là đồng minh của bộ máy. Hệ thống có quỹ thời gian vô tận. Nó có thể chờ đợi 5 năm, 10 năm, 20 năm. Nó có thể kiên nhẫn ngồi nhìn những mái đầu xanh của các luật sư dần bạc trắng. Nhìn người mẹ già mòn mỏi đi kêu oan đến khi sức cùng lực kiệt,
nhìn những nhân chứng quan trọng lần lượt qua đời vì tuổi tác và bệnh tật, và nhìn ngọn lửa nhiệt huyết của cộng đồng mạng dần tàn lụi thành tro lạnh. Trong cuộc đua đường trường này, cá nhân luôn là kẻ yếu thế, bởi sức chịu đựng của con người có giới hạn, còn sự lì lợm của một cơ chế thì dường như vô biên. Chiến thuật câu giờ này hoạt động như một cỗ máy nghiền nát ý chí một cách chậm rãi, nó không tấn công trực diện. Nó chỉ đơn giản là để cho sự mệt mỏi xâm chiếm, để cho sự chán nản len lỏi vào từng suy nghĩ, khiến cho những người từng hăng hái nhất cũng phải buông xuôi mà thốt lên rằng thôi, chắc cũng chẳng thay đổi được gì đâu. Đó là một sự bào mòn khủng khiếp, nó biến một vụ án chấn động thành một câu chuyện cũ kỹ, nhàm chán mà người ta ngại nhắc tới, và khi sự quan tâm của công chúng giảm xuống dưới mức nguy hiểm, khi áp lực không còn đủ lớn, thì hồ sơ vụ án sẽ vĩnh viễn nằm im trong tủ kính, phủ một lớp bụi dày của sự lãng quên. Sự im lặng kéo dài ấy không phải là sự bế tắc, mà là một sự chờ đợi chủ động, chờ cho đến khi đồng hồ sinh học của vụ án tự động điểm hồi kết. Khi mà tất cả những người liên quan đều không còn nữa, thì đúng hay sai cũng chẳng còn ai đủ sức để tranh cãi. Và lúc đó, sự ổn định của hệ thống đã chiến thắng, một chiến thắng buồn bã trên sự thất bại của niềm tin và sự kiệt quệ của phận người. Phần 6. Cái giá vô hình khi niềm tin biến thành sự thờ ơ. Chúng ta thường lầm tưởng rằng sự im lặng của đám đông sau một thời gian dài đấu tranh là dấu hiệu của sự đồng thuận, hoặc ít nhất là sự chấp nhận để mọi việc lắng xuống, nhưng đó là một ảo tưởng nguy hiểm. Bởi đằng sau sự tĩnh lặng, bề mặt ấy là một cơn sóng ngầm đáng sợ hơn rất nhiều so với những tiếng hô hào phản đối. Đó là sự chuyển dịch âm thầm nhưng tàn khốc từ trạng thái bức xúc sang trạng thái thờ ơ. Hãy hình dung về một quy trình tâm lý đang diễn ra trong lòng xã hội, giống như một biểu đồ nhiệt. Ban đầu, khi những uẩn khúc của vụ án mới vỡ lở, người ta giận dữ, người ta tranh luận gay gắt, người ta xuống đường hay lên mạng đòi công lý. Đó là lúc niềm tin tuy bị tổn thương nhưng vẫn còn sống. Bởi người ta còn tin thì người ta mới còn phản ứng, còn hy vọng vào sự thay đổi thì mới còn mất công tranh luận. Nhưng rồi, khi những câu hỏi tâm huyết cứ rơi vào thinh không, khi những nỗ lực đối thoại và phải bức tường đá lạnh lùng của sự im lặng và những văn bản hành chính vô cảm, ngọn lửa nhiệt huyết ấy sẽ nguội dần, chuyển sang trạng thái mệt mỏi, chán nản, và cuối cùng nó đóng băng lại thành sự thờ ơ vô cảm. Đây chính là trạng thái chết lâm sàng của niềm tin xã hội, là khoảnh khắc người dân nhìn vào một bản án, nhìn vào một phát ngôn chính thức và chỉ nhún vai, ôi dào, ở đây thì nó thế, kêu ca làm gì cho mệt, có thay đổi được gì đâu. Câu nói ấy nghe nhẹ tênh, buông xuôi, nhưng sức nặng tàn phá của nó thì khủng khiếp hơn ngàn vạn lời chỉ trích, bởi nó đánh dấu thời điểm người dân chính thức rút lui khỏi mối quan hệ đối tác với hệ thống pháp luật. Họ không còn coi mình là một phần của cuộc chơi công lý nữa, mà chỉ là những khán giả bất đắc dĩ đang xem một vở kịch tôi đã biết trước kết thúc. Trong quản trị học, niềm tin được ví như một loại vốn xã hội, một tài khoản ngân hàng đặc biệt mà chính quyền gửi vào đó sự minh bạch để rút ra sự ủng hộ của người dân. Nhưng với vụ án Hồ Duy Hải và cách xử lý theo kiểu câu giờ, né tránh suốt gần 2 thập kỷ qua, hệ thống đã liên tục thực hiện những giao dịch rút tiền khổng lồ mà không hề có khoản nộp vào bù đắp. Mỗi lần hoãn thi hành án mà không giải thích rõ, mỗi lần bác đơn kêu oan bằng những lý do sáo rỗng, mỗi lần từ chối công khai hồ sơ là một lần tài khoản niềm tin bị thâm hụt, và đến một ngày đẹp trời, khi số dư về con số không hoặc âm, thì khủng hoảng thực sự bắt đầu. Cái giá phải trả cho việc giữ ổn định vụ án này trong ngắn hạn chính là sự lạm phát phi mã của lòng tin trong dài hạn, tạo ra một hội chứng mà tôi gọi là sự hoài nghi mặc định. Bạn hãy thử tưởng tượng về những năm tháng sau này, khi xảy ra một vụ án mới, một thảm án khác, dù cho cơ quan điều tra có làm đúng 100%, có tuân thủ quy trình nghiêm ngặt đến đâu, có đưa ra bằng chứng thuyết phục thế nào, thì bóng ma của vụ án Hồ Duy Hải vẫn sẽ lù lù xuất hiện trong tâm trí người dân như một thước đo của sự ngờ vực. Người ta sẽ nhìn vào những con dao, cái thớt, dấu vân tay trong vụ án mới và thì thầm với nhau, liệu có giống vụ bưu điện cầu voi không? Liệu có phải lại là án bỏ túi, lại là mua dao ngoài chợ về làm vật chứng không? Cái phản xạ nghi ngờ vô điều kiện ấy chính là di chứng vĩnh viễn, là cái giá đắt đỏ nhất mà chúng ta phải trả góp trong nhiều thập kỷ tới. Một hệ thống tư pháp mà ở đó, người dân mặc định nghi ngờ mọi phán quyết ngay cả khi phán quyết đó đúng, thì đó là một hệ thống đã bị tổn thương từ gốc rễ. Sự uy nghiêm của pháp luật lúc này không còn được duy trì bằng sự tâm phục khẩu phục, mà chỉ còn dựa trên nỗi sợ hãi đơn thuần. Và sự thờ ơ của công chúng ngày hôm nay chính là mầm mống cho sự bất ổn định sâu sắc trong tương lai. Khi người ta không còn tin vào trọng tài, người ta sẽ có xu hướng tự thiết lập luật chơi riêng, tự tìm kiếm công lý theo cách của mình. Và đó mới là sự hỗn loạn thực sự
mà không một biện pháp hành chính hay mệnh lệnh nào có thể kiểm soát nổi. Tất cả bắt đầu từ việc chúng ta đã để cho niềm tin bị bào mòn đến kiệt quệ trong một vụ án kéo dài quá lâu. Phần 7. Ký ức xã hội, vết sẹo không bao giờ lành. Có một sai lầm rất lớn mà những nhà quản lý thường mắc phải khi đối diện với những cuộc khủng hoảng pháp lý kéo dài. Đó là họ tin rằng ký ức của con người cũng giống như những tập hồ sơ giấy, chỉ cần cất vào tủ, khóa lại, niêm phong kỹ càng và không nhắc tới nữa thì theo thời gian, bụi phủ mờ sẽ khiến người ta quên lãng. Nhưng thực tế tàn nhẫn hơn nhiều, ký ức xã hội không vận hành như một chiếc ổ cứng máy tính có thể xóa trắng hay ghi đè. Nó vận hành như một cơ thể sống với những vết sẹo, và vụ án Hồ Duy Hải chính là một vết sẹo lồi xấu xí nằm ngay trên gương mặt của nền tư pháp. Một vết thương tuy đã ngừng chảy máu nhưng chưa bao giờ lành miệng, trở thành một khối thịt thừa chai sạn, cứng ngắc và nhức nhối mỗi khi trái gió trở trời. Xã hội có một cơ chế ghi nhớ rất đặc biệt và chọn lọc. Đám đông có thể sẽ quên đi những chi tiết pháp lý phức tạp, quên đi ngày tháng năm xảy ra vụ án, quên đi tên của vị thẩm phán hay điều tra viên năm nào, nhưng họ sẽ không bao giờ quên cái cảm giác nôn nao, bức bối của sự bất công, cái cảm giác bất lực khi nhìn thấy một bà mẹ già cầm xấp đơn kêu oan chạy vạy khắp các cửa quan, và cái cảm giác hoang mang, tột độ khi thấy những vật chứng quan trọng bị tiêu hủy một cách khó hiểu. Chính những cảm giác ấy, chứ không phải là văn bản pháp luật, mới là thứ được mã hóa sâu vào DNA văn hóa của cộng đồng, được truyền miệng từ người này sang người khác, từ thế hệ này sang thế hệ khác, biến một vụ án hình sự cụ thể thành một huyền thoại đen, một câu chuyện dân gian thời hiện đại về sự oan khuất và thân phận nhỏ bé của con người trước guồng quay lạnh lùng của thể chế. Điều nguy hiểm nhất của ký ức xã hội này là nó sẽ trở thành một điểm tham chiếu vĩnh viễn, một cột mốc số không mà người ta dùng để đo lường niềm tin trong tương lai. Hãy tưởng tượng 20 hay 50 năm nữa, khi những người trong cuộc hôm nay đã trở thành người thiên cổ, vụ án này vẫn sẽ nằm đó trong sách sử, trong các bài giảng luật khoa và trong cả những câu chuyện trà dư tửu hậu như một ví dụ điển hình, một case study kinh điển về những lỗ hổng của tố tụng và cái giá phải trả cho sự thiếu minh bạch. Khi đó, cái tên Hồ Duy Hải không còn ám chỉ một con người cụ thể nữa, nó trở thành một tính từ, một động từ, một khái niệm đại diện cho sự nghi ngờ, và mỗi khi có một vụ án mới xảy ra, mỗi khi có một ai đó kêu oan, phản xạ đầu tiên của xã hội sẽ là lôi ký ức về vụ án này ra để so sánh, để đối chiếu liệu nó có thành một vụ Hồ Duy Hải thứ hai không. Cái điểm tham chiếu đen tối ấy sẽ phủ bóng lên mọi nỗ lực cải cách, làm lu mờ những thành tựu khác và khiến cho mọi phán quyết sau này, dù công tâm đến đâu, cũng phải gánh chịu một cái nhìn xét nét, dè chừng hơn mức cần thiết. Đó là một di sản buồn bã, một gánh nặng vô hình mà thế hệ hôm nay đang vô tình chất lên vai thế hệ mai sau, buộc con cháu chúng ta phải thừa hưởng một nền tảng niềm tin đã bị nứt gãy ngay từ trong móng. Hơn thế nữa, ký ức xã hội về vụ án này còn tạo ra một sự chia rẽ sâu sắc trong tâm thức cộng đồng, phá vỡ sự đồng thuận, thứ vốn là chất keo gắn kết xã hội. Nó tạo ra những bộ lạc quan điểm đối nghịch nhau, nơi mà người ta không còn tìm kiếm sự thật chung mà chỉ tìm kiếm những bằng chứng để củng cố cho định kiến của phe mình. Một bên thì tin rằng pháp luật là tối thượng và không thể sai lầm, một bên thì tin rằng hệ thống đầy rẫy những cạm bẫy và bất công. Và vụ án Hồ Duy Hải nằm trình hình ở giữa như một bức tường ngăn cách, khiến cho hai bên không thể nào tìm được tiếng nói chung. Khi một xã hội mất đi khả năng đối thoại, mất đi những giá trị cốt lõi về công lý mà tất cả mọi người cùng tin tưởng, thì sự ổn định mà chúng ta đang cố gắng duy trì chỉ là sự ổn định mong manh trên bề mặt. Bên dưới là những dòng dung nham của sự bất mãn vẫn đang âm ỉ chảy, trực chờ phun trào qua những kẽ nứt của ký ức. Vì vậy, đừng bao giờ nghĩ rằng không xử lại vụ án nghĩa là vụ án đã kết thúc. Trong tâm trí của hàng triệu người, phiên tòa ấy vẫn đang diễn ra mỗi ngày, bản án lương tâm vẫn chưa được tuyên, và chừng nào vết sẹo ấy chưa được chữa lành bằng sự minh bạch và dũng cảm đối diện sự thật, chừng đó bóng ma của quá khứ sẽ vẫn còn quay lại, ám ảnh và đòi nợ tương lai một lời giải thích thỏa đáng. Phần 8. Lời kết, chúng ta thực sự cần gì? Đi đến tận cùng của hành trình dài đằng đẵng và đầy ám ảnh này, sau khi đã bóc tách từng lớp lang của những nghịch lý, những toan tính và cả những nỗi sợ hãi vô hình, chúng ta cần phải dừng lại, hít một hơi thật sâu và tự đặt cho mình một câu hỏi cốt tử. Một câu hỏi mà có lẽ trong những lúc ồn ào tranh luận chúng ta đã vô tình bỏ quên. Rốt cuộc, sau tất cả những đấu tranh, những dằn vặt suốt gần 20 năm qua, xã hội này thực sự đang tìm kiếm điều gì ở vụ án Hồ Duy Hải? Có phải chúng ta chỉ đơn thuần muốn một kết quả trắng đen rõ rệt, muốn nhìn thấy một người được trả tự do hay một kẻ thủ ác phải đền tội? Câu trả lời có lẽ sâu xa hơn thế nhiều, bởi sâu thẳm trong tâm thức của mỗi người dân Việt Nam,
Điều chúng ta khao khát nhất không chỉ là một bản án đúng sai trên giấy tờ, mà là sự chữa lành cho một niềm tin đã bị tổn thương quá sâu sắc. Chúng ta không đòi hỏi một hệ thống tư pháp hoàn hảo không bao giờ mắc sai lầm, vì chúng ta hiểu con người ai cũng có lúc sai sót. Nhưng chúng ta đòi hỏi một hệ thống đủ dũng cảm để đối diện với sai lầm, đủ tôn trọng để đối thoại với dân, và đủ minh bạch để không biến công lý thành một thứ đặc quyền bí ẩn. Cái mà xã hội cần nhất lúc này không phải là sự im lặng để chờ cơn bão đi qua, cũng không phải là những văn bản hành chính lạnh lùng để trấn an dư luận, mà là một thái độ sòng phẳng. Một lời giải thích thấu tình đạt lý được nói ra bằng ngôn ngữ của sự chân thành, chứ không phải bằng ngôn ngữ của quyền lực. Nếu lịch sử có thể rút ra một bài học từ bi kịch kéo dài này, thì đó chính là bài học về sức mạnh của sự đối thoại. Bởi nếu ngay từ đầu, khoảng cách giữa người cầm cân nảy mực và người dân được lấp đầy bằng sự lắng nghe, nếu những thắc mắc dù nhỏ nhất được giải đáp cặn kẽ thay vì bị gạt đi, thì có lẽ chúng ta đã không có một kỳ án dai dẳng đến thế. Và Hồ Duy Hải, dù có tội hay vô tội, cũng sẽ không trở thành một vết sẹo nhức nhối trong lương tri thời đại. Vụ án này, dù kết cục có đi về đâu, dù Hải có được tái thẩm hay tiếp tục nằm lại trong 4 bức tường giam lạnh lẽo, thì nó cũng đã hoàn thành một sứ mệnh lịch sử bất đắc dĩ của mình. Nó là tấm gương soi chiếu để chúng ta nhìn thấy những lỗ hổng không chỉ trong quy trình tố tụng, mà còn trong văn hóa quản trị xã hội. Nhắc nhở chúng ta rằng công lý không chỉ được thực thi bằng dùi cui và còng số 8, mà phải được thực thi bằng sự thấu cảm và niềm tin. Chúng ta đấu tranh cho vụ án này không chỉ để cứu một mạng người, mà để cứu lấy hy vọng rằng trong tương lai sẽ không còn một Hồ Duy Hải thứ hai, không còn một người mẹ nào phải bán nhà đi kêu oan trong vô vọng, và không còn một hồ sơ nào bị đóng lại với hàng ngàn dấu hỏi chưa có lời giải đáp. Cuối cùng, vụ án có thể sẽ khép lại về mặt pháp lý theo ý chí của những người nắm quyền. Hồ sơ có thể sẽ được cất vào kho lưu trữ và phủ bụi thời gian, nhưng trong lòng xã hội, phiên tòa này sẽ không bao giờ kết thúc. Phán quyết cuối cùng không nằm trong tay thẩm phán, mà nằm trong tay lịch sử và trong trái tim của mỗi người dân chúng ta. Đó là bản án của lương tâm, bản án của ký ức, và đó mới là bản án có hiệu lực vĩnh viễn, không một quyền lực nào có thể kháng cáo hay hủy bỏ được. Nó sẽ đứng đó, sừng sững và nghiêm khắc, nhắc nhở mãi về một thời kỳ mà niềm tin đã bị thử thách đến cùng cực, và cũng là lời nguyện cầu cho một nền tư pháp quang minh chính đại, nơi mà ánh sáng của công lý không bao giờ bị che khuất bởi bóng tối của sự im lặng và lãng quên. Vụ án Hồ Duy Hải, xét cho cùng, là một tấm gương phản chiếu nghiệt ngã, nhưng cần thiết cho sự trưởng thành của nhận thức xã hội. Bài học lớn nhất và đau đớn nhất mà nó để lại không nằm ở những tình tiết pháp lý vụn vặt, mà nằm ở chân lý rằng niềm tin không phải là một tài nguyên vô tận. Khi khoảng cách giữa sự thật trong hồ sơ và sự thật trong lòng dân không được lấp đầy bằng sự minh bạch và đối thoại chân thành, thì cái giá phải trả chính là sự xói mòn của những giá trị cốt lõi nhất. Thông điệp sâu sắc nhất ở đây là công lý không chỉ cần được thực thi, mà nó còn cần phải được nhìn thấy là đang thực thi một cách thuyết phục. Chúng ta nhìn lại vụ án này không phải để khoét sâu thêm vào vết thương hay kích động sự chia rẽ, mà để nhắc nhở nhau rằng một xã hội văn minh là nơi mà quyền được hiểu, quyền được tôn trọng thông tin phải được đặt ngang hàng với quyền lực của sự cai trị. Chỉ khi nào hệ thống đủ dũng cảm để lắng nghe những tiếng nói phản biện, đủ khiêm tốn để giải thích những uẩn khúc, thì khi đó những vết sẹo như vụ án Hồ Duy Hải mới thực sự được chữa lành, để lại cho thế hệ sau một di sản của sự tin tưởng thay vì sự hoài nghi. Cảm ơn bạn đã kiên nhẫn cùng tôi đi đến tận cùng của hành trình đầy cảm xúc và trăn trở này. Góc nhìn của bạn về câu chuyện này như thế nào? Liệu sự ổn định có đáng giá để đánh đổi bằng sự chờ đợi mòn mỏi của một kiếp người? Hãy để lại suy nghĩ của bạn ở phần bình luận bên dưới, vì mỗi tiếng nói của bạn đều góp phần giữ cho ngọn lửa công lý không bị lãng quên. Nếu bạn thấy video này mang lại một góc nhìn sâu sắc và giá trị, đừng ngần ngại nhấn like và đăng ký kênh để chúng ta có thể tiếp tục đồng hành trong những vụ án gai góc tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!